chào mọi người. Tại sao giấy khen của mình không phải học sinh tiêu biểu mà lại là Tiêu Tiểu? Cái đó mình nghe nói là còn cao hơn học sinh xuất sắc nữa đó. Đéo tin. Học sinh ải điếc. God damn. Oh my god, what is that? Oh my god, what is that? Trường chuyên luôn nha chúng mày. Học sinh này là nô lệ của thận à? Sao nghe cứ nhà vệ sinh nhỉ? Thế mình là học sinh ia ỉa rồi. Chắc đi học lỡ uống nước nhiều. Bộ bà hay xin đi vệ sinh trong giờ lắm hả? Đùa, tao phải mở bàn phím lên để xem chữ B và chữ T có gần nhau không. Cả trường có mình bé được thôi, chắc dòng họ tự hào về bé lắm.